Sâu thẳm trong những hang động đá vôi tĩnh lặng của hòn đảo Flores mờ sương, các nhà khoa học đã khai quật được một trong những hóa thạch mang tính đột phá nhất lịch sử nhân loại học. Đó là những mảnh xương thuộc về một giống người trưởng thành nhưng lại mang kích thước vô cùng khiêm tốn, chỉ cao vỏn vẹn khoảng 1 mét và sở hữu bộ não nhỏ như một quả cam. Điều đáng kinh ngạc nhất là giống người tí hon này đã chế tác đồ đá tinh xảo, sử dụng lửa để săn bắt động vật và tồn tại song song cùng thời kỳ với những tổ tiên thông minh của chúng ta. Bằng cách nào một nhánh linh trưởng với thể hình yếu ớt và bộ não nhỏ bé đến vậy lại có thể sống sót suốt hàng trăm ngàn năm giữa một hệ sinh thái cô lập chứa đầy thú săn mồi nguy hiểm? Bí quyết sinh tồn vô hình giúp giống người tí hon này vượt qua những giới hạn của định luật tiến hóa sẽ được hé lộ ở phần cuối của video. Trước khi đi sâu vào vương quốc này, hãy dành một giây nhấn nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ những thước phim giải mã tự nhiên kỳ thú. Chào mừng bạn đến với vương quốc bị lãng quên của Homo floresiensis, một nhánh tiến hóa vô cùng độc đáo và dị biệt trên cây, gia phả của đại gia đình nhân loại. Câu chuyện bắt đầu từ quần đảo nhiệt đới Indonesia, một vùng đất được bao bọc bởi những dòng hải lưu xiết và những ngọn núi lửa hoạt động vô cùng mãnh liệt. Hàng trăm ngàn năm trước, một nhóm người tiền sử có khả năng là nhánh hậu duệ của Homo erectus đã vô tình dạt vào hòn đảo Flores xa xôi này. Bị giới hạn bởi những vùng biển sâu thẳm không thể vượt qua bằng các bè mảng thô sơ, họ vĩnh viễn bị chia cắt khỏi phần còn lại của thế giới và bước vào một con đường tiến hóa mới. Trên hòn đảo cô lập này, mọi quy luật sinh tồn thường thấy trên các lục địa lớn đều bị thay đổi một cách ngoạn mục bởi một hiện tượng sinh học có tên gọi là hội chứng đảo lùn. Môi trường không gian cực kỳ hạn hẹp và nguồn thức ăn vô cùng khan hiếm đã biến những cơ thể to lớn trở thành một gánh nặng sinh học khổng lồ, dễ dẫn đến sự cạn kiệt năng lượng. Để sinh tồn, quá trình chọn lọc tự nhiên đã điều chỉnh lại cấu trúc cơ thể của tổ tiên họ, ưu tiên duy trì mạng sống cho những cá thể có vóc dáng ngày càng nhỏ bé hơn qua từng thế hệ nối tiếp nhau. Sự thích nghi liên tục và mạnh mẽ đó đã tạo ra Homo floresiensis, những con người trưởng thành có thân hình chỉ tương đương với một đứa trẻ 4 tuổi của con người hiện đại, nặng chưa tới 30 kg. Sự giới hạn tài nguyên khốc liệt cũng buộc khối lượng bộ não của họ phải thu nhỏ lại để tiết kiệm tối đa năng lượng, chỉ đạt thể tích khoảng 400 cm khối, bằng đúng 1/3 so với chúng ta. Thế nhưng, đừng để thân hình bé nhỏ ấy đánh lừa, bởi Homo floresiensis hoàn toàn không phải là những sinh vật yếu đuối, chỉ biết cam chịu trước thử thách của mẹ thiên nhiên. Họ là những nhà sinh tồn vô cùng kiên cường, những người đi săn đầy mưu lược đã tự tay thiết lập nên một không gian sống vững chắc của riêng mình trong suốt hàng trăm ngàn năm lịch sử. Hệ sinh thái trên hòn đảo Flores thời tiền sử là một bức tranh sinh học vô cùng đặc biệt, nơi kích thước của các loài sinh vật bị xáo trộn một cách đầy nghịch lý và bất ngờ. Những con voi tiền sử to lớn mang danh pháp Stegodon khi lạc vào hòn đảo này cũng đã tiến hóa thu nhỏ lại, chỉ mang kích thước ngang bằng với một con bò nước thông thường. Trong khi đó, những sinh vật vốn dĩ nhỏ bé như rùa hay chuột lại không ngừng phát triển thành những phiên bản khổng lồ, tạo ra loài chuột hoang dã to lớn bằng cả một con chó săn. Nhưng thử thách sinh tồn lớn nhất đối với những người tí hon chính là rồng Komodo, những loài bò sát săn mồi dài tới 3 mét với cú cắn chứa hệ vi sinh vật phức tạp. Chưa dừng lại ở đó, bầu trời Flores còn bị thống trị bởi loài cò khổng lồ Marabou, những sinh vật săn mồi bay lượn cao gần 2 mét với chiếc mỏ nhọn đủ sức đe dọa sự an toàn của những cá thể nhỏ bé.
Đối mặt với một thế giới hoang dã đầy khắc nghiệt như vậy, những con người nhỏ bé không có nanh vuốt này đã buộc phải liên kết lại với nhau thành những cộng đồng chặt chẽ để cùng nhau tồn tại. Số lượng cá thể của quần thể Homo floresiensis trên toàn bộ hòn đảo ước tính không bao giờ vượt quá vài ngàn người, sống thành những nhóm du mục nhỏ lẻ chỉ gồm khoảng vài chục thành viên. Mối quan hệ giao tiếp và cấu trúc gia đình của họ diễn ra trong một phạm vi rất hẹp, dựa trên sự gắn kết bền chặt và sự hợp tác chặt chẽ để nuôi dưỡng thế hệ tương lai. Việc sinh sản của Homo floresiensis chắc chắn đòi hỏi sự chăm sóc tập thể cao độ, bởi một người mẹ tí hon không thể tự mình vừa đi hái lượm kiếm ăn vừa bảo vệ đứa con trước những động vật săn mồi lớn. Về mặt giao tiếp, mặc dù cấu trúc thanh quản của họ chưa được nghiên cứu trọn vẹn, các nhà khoa học tin chắc rằng họ sở hữu một hệ thống ngôn ngữ ký hiệu và âm thanh vô cùng tinh tế. Ngôn ngữ đó phải đủ phức tạp để họ có thể truyền đạt kế hoạch săn bắt đàn voi, cảnh báo những nguy hiểm rình rập và hướng dẫn thế hệ trẻ cách đẽo gọt các loại công cụ. Bất chấp thể tích não bộ vô cùng khiêm tốn, đôi bàn tay của Homo floresiensis lại vô cùng khéo léo, mang những đặc điểm giải phẫu kết hợp hoàn hảo giữa sự nguyên thủy và sự chính xác hiện đại. Họ đã sử dụng những hòn đá núi lửa để chế tác ra các loại mũi dao, nạo và rìu cầm tay cực kỳ tinh xảo, đủ sắc bén để vượt qua những lớp da voi Stegodon rất đỗi dày cộp. Hơn thế nữa, những lớp tro than được khai quật tại hang Liangbua là minh chứng không thể chối cãi cho thấy những người tí hon này đã hoàn toàn làm chủ được ngọn lửa rực sáng. Lửa chính là công cụ sinh tồn quan trọng bậc nhất, giúp họ sưởi ấm trong hang động ẩm thấp, nấu thức ăn và giữ khoảng cách an toàn với bầy rồng Komodo đang lảng vảng bên ngoài cửa hang. Trong bóng tối tĩnh mịch của đêm rừng Flores, ánh lửa rực rỡ bập bùng từ hang Liangbua là biểu tượng rực rỡ nhất cho sức sống của một nền văn minh linh trưởng thu nhỏ vô cùng kiêu hãnh. Cuộc sống của họ là một bản anh hùng ca bất diệt về sự sinh tồn, nơi trí tuệ tập thể và lòng can đảm phi thường đã giúp cơ thể nhỏ bé vượt qua những định luật khắc nghiệt nhất của rừng già. Tuy nhiên, sự cô lập hoàn hảo của họ đã kết thúc vào khoảng 50.000 năm trước, khi những luồng di cư vĩ đại của Homo sapiens hay người tinh khôn bắt đầu tràn xuống khu vực Đông Nam Á. Tổ tiên của chúng ta mang theo cơ thể to lớn hơn, công cụ sắc bén vượt trội hơn và một trí tưởng tượng tập thể vĩ đại đã vươn buồm cập bến hòn đảo hoang sơ huyền bí này. Câu hỏi về mối quan hệ trực tiếp giữa Homo sapiens và Homo floresiensis khi hai giống loài linh trưởng này chạm trán nhau vẫn là một trong những dấu hỏi lớn nhất của lịch sử nhân loại. Liệu những người hiện đại đã tò mò quan sát những người tí hon bản địa với sự ngỡ ngàng tôn trọng, hay một sự cạnh tranh khốc liệt để tranh giành tài nguyên sinh tồn đã ngay lập tức nổ ra? Không có bất kỳ bằng chứng lai tạo ADN nào giữa Homo sapiens và Homo floresiensis được tìm thấy trong bộ gen của con người hiện đại ngày nay, chứng tỏ hoàn toàn không có sự dung hợp về mặt sinh học. Một điều đáng chú ý là chỉ một thời gian rất ngắn sau khi những bước chân của người tinh khôn in dấu trên hòn đảo, toàn bộ quần thể Homo floresiensis đã biến mất, không để lại một dấu vết sống nào. Họ đã biến mất vào khoảng 50.000 năm trước, cùng thời điểm với sự suy vong hàng loạt của loài voi lùn Stegodon và loài chim cò khổng lồ Marabou. Liệu họ bị đẩy đến bờ vực diệt vong bởi những đợt phun trào núi lửa dữ dội liên tục che khuất bầu trời, hay chính sự cạnh tranh sinh thái với Homo sapiens đã đặt dấu chấm hết cho giống loài này? Rất có thể, sự xuất hiện của tổ tiên chúng ta với kỹ năng săn bắt vượt trội đã làm cạn kiệt nguồn thức ăn chính là đàn voi lùn, khiến những người bản địa tí hon nhanh chóng lâm vào cảnh suy giảm dân số nghiêm trọng. Hoặc cũng có thể những yếu tố môi trường mới mẻ do người hiện đại
mang tới từ lục địa xa xôi đã ảnh hưởng nặng nề đến quần thể Homo floresiensis vốn chưa có hệ miễn dịch thích ứng. Dù nguyên nhân thực sự có là gì đi chăng nữa, sự biến mất của người lùn Flores đã để lại một khoảng trống to lớn và một nỗi xót xa vô hạn trong bức tranh tiến hóa rực rỡ của toàn loài người. Họ là minh chứng sinh học sống động cho thấy trái đất từng là một hành tinh bao dung và đa dạng, nơi nhiều dòng dõi, linh trưởng khác nhau có thể cùng nhau tìm kiếm cơ hội sống sót vươn lên. Câu chuyện bi tráng về Homo floresiensis nhắc nhở Homo sapiens rằng sự tự tin của chúng ta về kích thước hay năng lực đôi khi chỉ là sự may mắn tạm thời trong dòng chảy của tự nhiên. Hàng chục ngàn năm đằng đẵng đã trôi qua kể từ khi đốm lửa cuối cùng của người tí hon tắt lịm trong hang Liangbua, hòn đảo Flores giờ đây chỉ còn lại những cư dân con người hiện đại. Nhưng những truyền thuyết dân gian của người bản địa Flores vẫn liên tục kể về Ebeugogo, những sinh vật nhỏ bé có lông, biết đi hai chân và thường lén lút lấy thức ăn của dân làng. Mặc dù khoa học khẳng định Homo floresiensis đã vắng bóng từ rất lâu, nhưng ký ức lịch sử về họ dường như vẫn sống mãi trong những câu chuyện thần thoại truyền miệng qua vô số thế hệ con người. Có lẽ những truyền thuyết truyền miệng đó chính là tiếng vọng mờ nhạt cuối cùng từ quá khứ, ghi lại những ký ức kinh ngạc và kỳ diệu về thời khắc lịch sử khi hai thế giới linh trưởng gặp gỡ nhau. Khám phá vĩ đại về Homo floresiensis đã làm thay đổi mạnh mẽ tư duy tuyến tính truyền thống của sinh học, vốn luôn cho rằng tiến hóa là một quá trình đi từ đơn giản đến phức tạp, từ nhỏ bé đến khổng lồ. Tạo hóa vĩ đại không hề có một con đường tiến hóa duy nhất được định sẵn, mà luôn luôn linh hoạt tìm kiếm những giải pháp sinh học tối ưu nhất cho từng nghịch cảnh môi trường cụ thể. Việc một loài người có thể chủ động tiến hóa thu nhỏ lại để sinh tồn là một trong những cơ chế phòng vệ sinh học tuyệt đẹp và mang đầy chất thơ nhất mà thế giới tự nhiên từng kiến tạo nên. Nó chứng minh rõ ràng rằng trái đất luôn có chỗ cho sự đa dạng, miễn là sinh vật đó biết cách hòa nhịp một cách tinh tế với hơi thở khắc nghiệt của mảnh đất mà chúng thuộc về. Sự bền bỉ đáng kinh ngạc của những người tí hon này đã phá vỡ ranh giới của những gì chúng ta từng cho là không thể về năng lực sinh tồn dẻo dai của động vật có vú bậc cao. Suốt hàng trăm ngàn năm, họ hoàn toàn không cần phải chế tạo những con tàu vượt đại dương, không cần xây dựng những công trình vĩ đại, mà chỉ cần duy trì sự tồn tại hài hòa giữa thiên nhiên đầy thử thách. Và chính sự tĩnh lặng, đầy kiêu hãnh đó đã dẫn chúng ta đến một bí ẩn sinh học lớn hơn cả sự biến mất của họ, một nghịch lý giải phẫu đã làm đau đầu các nhà khoa học trong suốt nhiều năm dòng. Chúng ta đã nhiều lần nhắc đến bộ chỉ có kích thước bằng một quả cam của họ, một khối lượng dường như quá nhỏ bé để có thể duy trì những hành vi phức tạp như chế tác đồ đá sắc bén hay sử dụng ngọn lửa. Trong thế giới tự nhiên đầy tính cạnh tranh, một bộ não nhỏ thường đồng nghĩa với sự giới hạn về mặt trí tuệ, một sự hy sinh khả năng nhận thức để đổi lấy lợi thế về việc tiết kiệm năng lượng sinh tồn. Nhưng Homo floresiensis không hề đi lùi về mặt nhận thức. Họ vẫn giữ được ánh sáng của trí tuệ, vẫn duy trì được năng lực tư duy không hề thua kém các vượn nhân thần kinh lớn hơn rất nhiều. Sự mâu thuẫn khổng lồ giữa thể tích não vô cùng khiêm tốn và hành vi thông minh vượt trội này chính là điểm nghẽn lớn nhất trong việc thấu hiểu giống người tí hon kiên cường của hòn đảo Flores. Nó thách thức trực tiếp vào niềm tin vững chắc của Homo sapiens, những kẻ luôn cho rằng trí thông minh siêu việt của chúng ta hoàn toàn phụ thuộc vào việc sở hữu một bộ não có kích thước khổng lồ.
Nếu một bộ não to lớn là điều kiện tiên quyết duy nhất cho sự phát triển của trí tuệ, thì làm thế nào những người lùn Flores lại có thể vượt qua những rào cản của quá trình nhận thức tự nhiên? Ánh sáng của sự thật chỉ bắt đầu hé lộ khi các nhà cổ thần kinh học sử dụng công nghệ chụp cắt lớp vi tính hiện đại nhất để quét và tái tạo lại khuôn mẫu mặt trong cổ hộp sọ hóa thạch vô giá này. Họ đã cẩn thận lập bản đồ từng rãnh nứt, từng cấu trúc nhô lên của vỏ não cổ đại, đã vô tình in hằn dấu vết vĩnh viễn lên mặt trong của mảnh xương đá vôi sần sùi nằm im lìm suốt hàng vạn năm. Bây giờ, chúng ta đã đi đến những mảnh ghép cuối cùng của bức tranh lịch sử tiến hóa, và đã đến lúc mở toang cánh cửa để giải đáp bí ẩn lớn nhất về sự sinh tồn thần kỳ của Homo floresiensis. Tại sao một sinh vật có thân hình nhỏ bé như một đứa trẻ lên 4 và sở hữu bộ não chỉ bằng 1/3 người hiện đại lại có thể vươn lên làm chủ một hòn đảo đầy rẫy thử thách hoang dã? Sự thật là giới khoa học toàn cầu từng lầm tưởng rằng một bộ não có kích thước lớn là điều kiện bắt buộc duy nhất để có được trí thông minh bậc cao và khả năng chế tác những công cụ phức tạp. Tuy nhiên, khi phân tích chi tiết cấu trúc 3 chiều của bộ não Homo floresiensis, các nhà thần kinh học đã phát hiện ra một sự thật bất ngờ làm thay đổi hoàn toàn học thuyết tiến hóa nhận thức. Chìa khóa sinh học thực sự của giống người này không nằm ở kích thước hay khối lượng tổng thể của bộ não, mà nó nằm ở sự tái cấu trúc vô cùng tinh vi của mạng lưới rãnh thần kinh ẩn giấu bên trong. Vùng thùy trán, đặc biệt là khu vực liên quan trực tiếp đến khả năng lập kế hoạch tương lai, trí nhớ không gian và giải quyết vấn đề, đã được tiến hóa phình to và cuộn gấp một cách vô cùng phức tạp và đặc biệt. Chính sự tối ưu hóa hệ thống thần kinh một cách cực kỳ cục bộ này đã biến bộ não nhỏ bé của họ thành một hệ thống xử lý siêu việt, vượt qua mọi rào cản hạn hẹp về mặt kích thước vật lý. Bằng cách giảm bớt những vùng não không thực sự cần thiết và tập trung tối đa năng lượng để mở rộng những vùng nhận thức quan trọng nhất, họ có thể duy trì trí thông minh sắc bén với một mức tiêu thụ calo cực thấp. Nhờ trí tuệ được cô đặc đến mức hoàn hảo này, họ có thể liên kết hợp tác nhóm chặt chẽ, sử dụng lửa thuần thục và bẫy được cả những con voi tiền sử to lớn gấp nhiều lần so với cơ thể nhỏ bé của mình. Homo floresiensis chính là minh chứng sinh học sống động nhất của thiên nhiên cho thấy, để tồn tại và vượt qua nghịch cảnh, sự tinh luyện trí tuệ bên trong luôn mang ý nghĩa quan trọng hơn những kích thước khổng lồ bên ngoài. Dù đã chìm sâu vào dòng chảy của thời gian, di sản của những con người tí hon kiên cường này vẫn mãi mãi là một lời nhắc nhở sâu sắc về sự kỳ diệu không có bất kỳ giới hạn nào của quá trình tiến hóa trên trái đất.